Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Toklit 2013 hay Bedoteku trong tiếng Séc là một tác phẩm điện ảnh độc lập của đạo diễn Matej Lopeček. Bộ phim này khám phá những chủ đề u ám và quá trình tìm kiếm bản sắc của nhân vật chính Yolana, một cô gái 18 tuổi bị mắc kẹt trong hoàn cảnh tăm tối và đau khổ. Phim có sự tham gia của các diễn viên Teresa Vitu, Marian Roden, Petra Lustigova và Hanna Vanerova. Sau đây là nội dung chính của bộ phim. Yolana sống cùng người mẹ và người cha dượng Marian trong một ngôi nhà khá trầm lặng nhưng đầy bất ổn. Marian là một người đàn ông có vẻ ngoài trầm mặc và đáng sợ, với một sức mạnh quyền lực mà ông ta dùng để kiểm soát gia đình. Những hành vi của ông không chỉ dừng lại ở việc kỷ luật hay quản lý, mà còn bao hàm sự đe dọa ngấm ngầm và các ám chỉ về một sự quan tâm không lành mạnh dành cho Yolana. Điều này khiến Yolana luôn cảm thấy sợ hãi, bất an và mất đi sự tự do ngay trong chính ngôi nhà của mình. Để thoát khỏi sự kiểm soát của cha dượng, Yolana tìm đến một môi trường mới, một nhà thổ nơi cô bắt đầu làm việc. Tại đây cô làm quen với cuộc sống tăm tối và đầy rẫy những thử thách. Công việc tại nhà thổ ban đầu có vẻ như là cách duy nhất giúp cô có được một chút tự do và độc lập về tài chính. Mặc dù công việc này đầy cạm bẫy và rủi ro, cô vẫn cảm thấy nó như một con đường để tránh xa sự kìm kẹp của người cha dượng. Trong quá trình làm việc, Yolana gặp gỡ nhiều người đàn ông khác nhau. Tuy nhiên, những cuộc gặp gỡ này không mang lại cho cô bất kỳ mối quan hệ nào bền vững. Thay vào đó, những người đàn ông này thường chỉ xem cô như là một đối tượng tình dục, và những khoảnh khắc bên họ thường xuyên kết thúc trong sự thất vọng và cô độc. Qua mỗi mối quan hệ, Yolana càng cảm nhận sự sâu sắc, sự tổn thương và bất lực, khiến cô không thể tìm thấy niềm vui hay sự an toàn. Khi Yolana nghĩ rằng cô đã tạo ra một khoảng cách an toàn với gia đình, người cha dượng Marian lại xuất hiện khiến mọi thứ trở nên rối loạn. Ông ta bắt đầu tìm hiểu về cuộc sống của Yolana tại nhà thổ và sự thật rằng cô làm việc ở đó. Marian không những không lên án mà còn thể hiện một sự ám ảnh bệnh hoạn hơn nữa đối với Yolana, khiến cô cảm thấy sự đe dọa của ông còn khủng khiếp hơn trước. Cô nhận ra rằng không còn đường nào khác để chạy trốn nữa. Điều này đưa mối quan hệ giữa hai người vào một sự căng thẳng cực điểm, với những tình huống rùng rợn khiến Yolana phải đối mặt với những giới hạn cuối cùng của sự chịu đựng. Toklit là một tác phẩm nặng nề và giàu tính ám ảnh, nơi mà các diễn biến của nó xoáy sâu vào nỗi đau, sự tổn thương và hành trình tuyệt vọng của nhân vật chính. Mối quan hệ giữa Yolana và người cha dượng Marian trong bộ phim là trung tâm của câu chuyện, thể hiện một mối liên kết phức tạp và đầy đau thương. Marian, cha dượng của Yolana, là một nhân vật uy quyền trong gia đình, nhưng sự uy quyền này không mang tính bảo vệ, mà thiên về kiểm soát, đe dọa và ngăn cản tự do của cô. Ông sử dụng quyền lực của mình để duy trì sự phục tùng của Yolana, khiến cô luôn cảm thấy mình phải sống trong sợ hãi. Những hành động này không chỉ là các hành vi kiểm soát thông thường, mà còn mang một sự đe dọa ngầm, gợi lên mối quan tâm không lành mạnh mà ông dành cho Yolana. Cô vì vậy sống trong tình trạng bị kìm kẹp và không thể thoát khỏi sự kìm nén ấy. Khi Marian phát hiện ra Yolana làm việc trong nhà thổ, thay vì cảm thấy xấu hổ hoặc xót xa, ông càng thêm ám ảnh, đẩy mối quan hệ này vào một trạng thái căng thẳng hơn. Điều này chứng tỏ rằng ông không có ý định bảo vệ cô, mà chỉ muốn chiếm hữu, xem cô như một vật thể để thỏa mãn quyền lực của mình. Đây là lúc Yolana nhận ra rằng dù cô cố gắng thế nào thì vẫn không thể thoát khỏi tầm kiểm soát của ông. Mối quan hệ với Marian đã để lại những vết sẹo tâm lý sâu sắc cho Yolana. Sự cô lập và kiểm soát mà cô phải chịu khiến cô cảm thấy mình không có giá trị và luôn phải sống trong trạng thái sợ hãi. Sự thao túng của Marian đã khiến Yolana phát triển một cảm giác bất an về bản thân và ảnh hưởng đến cách cô nhìn nhận các mối quan hệ. Mối quan hệ giữa Yolana và Marian cuối cùng trở thành một cuộc đấu tranh không chỉ để giành lấy tự do, mà còn để Yolana có thể tìm lại bản thân mình. Cô muốn thoát khỏi mối ràng buộc bệnh hoạn này, nhưng cách thức Marian hành xử đã khiến cô quay lại trạng thái bế tắc và bất lực. Diễn xuất của dàn diễn viên chính trong Toklit đóng vai trò quan trọng trong việc truyền tải các tầng lớp cảm xúc phức tạp và những xung đột nội tâm mà bộ phim muốn khắc họa. Đặc biệt, các diễn viên đã thể hiện một cách tinh tế những đau đớn và u uất của nhân vật trong một câu chuyện đầy đen tối. Teresa Vitu là tâm điểm của Toklit, và diễn xuất của cô đã khắc họa thành công một cô gái trẻ vừa mạnh mẽ vừa mong manh. Trong những tình huống bị kìm hãm và tổn thương, Teresa đã thể hiện một cách xuất sắc sự bất an và nỗi sợ hãi ngầm của Yolana qua ánh mắt và cử chỉ.
Trong các cảnh quay với người cha dượng, Teleza dùng ánh mắt trốn tránh, biểu cảm e dè để thể hiện nỗi ám ảnh mà nhân vật phải chịu đựng. Sự đau đớn và xung đột nội tâm của Zolana dần hiện rõ hơn khi cô quyết định làm việc tại nhà thổ, với sự mệt mỏi, tổn thương và khép kín mà Teleza thể hiện qua từng chi tiết nhỏ. Cảnh nổi bật nhất của Teleza là khi cô nhận ra rằng mình không thể trốn thoát hoàn toàn khỏi sự kiểm soát của cha dượng. Biểu cảm của cô bộc lộ sự bất lực và nỗi đau sâu sắc. Khả năng diễn xuất nội tâm của Teleza đã giúp khán giả cảm nhận được một cách chân thực cuộc đấu tranh của Zolana, khiến nhân vật của cô trở nên sống động và đồng cảm. Marian Rodan trong vai người cha dượng Marian đã đem đến một màn trình diễn tinh tế và đầy ám ảnh. Ông thể hiện một nhân vật trầm lặng nhưng toát lên quyền lực, sự kiểm soát và đôi lúc là sự ám ảnh đáng sợ. Cách Rodan sử dụng ngôn ngữ của cơ thể rất ấn tượng. Mỗi ánh mắt nhìn và cử chỉ của ông đều gợi lên sự đe dọa, bất chấp những lời nói dường như vô hại. Sự lạnh lùng trong cách ông đối xử với Zolana tạo nên một bầu không khí căng thẳng, gây cho khán giả cảm giác bất an ngay từ đầu. Diễn xuất của Rodan còn mang lại chiều sâu cho nhân vật Marian, khiến khán giả không chỉ thấy ông là một kẻ xấu, mà là một người đàn ông đầy phức tạp, có lẽ với những xung đột và những nỗi ám ảnh của riêng mình. Cảnh ông đối diện với Zolana khi biết về công việc của cô tại nhà thổ là một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất, thể hiện sự bùng nổ trong mối quan hệ đầy bệnh hoạn này. Rodan đã biến Marian thành một nhân vật phản diện đáng sợ và khó quên. Petra Ludgigova trong vai mẹ của Zolana có vai trò nhỏ hơn nhưng vẫn đóng góp vào bức tranh toàn cảnh của gia đình. Nhân vật của Ludgigova dường như là một người phụ nữ yếu đuối, mờ nhạt và bị động, không có đủ sức mạnh để bảo vệ con gái khỏi sự kiểm soát của Marian. Cô thường thể hiện sự lưỡng lự và im lặng đau khổ, làm rõ thêm sự cô lập và thiếu kết nối trong gia đình. Petra đã diễn đạt sự thờ ơ và cam chịu của nhân vật một cách hiệu quả, cho thấy người mẹ có lẽ cũng là nạn nhân của một hệ thống quyền lực gia đình bị bóp méo. Tuy ít xuất hiện trong phim, nhưng nhân vật của Ludgigova góp phần quan trọng trong việc tạo nên bầu không khí gia đình độc hại, nơi không ai có thể bảo vệ Zolana. Dù không phải là một bộ phim dễ xem, Tuklit đã nhận được sự chú ý trong làng điện ảnh nghệ thuật châu Âu nhờ cách tiếp cận táo bạo và những màn trình diễn sâu sắc từ dàn diễn viên chính. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.